Hello mọi người, mình là Thi Thi. Tất nhiên rồi. Mình cũng khá là bối rối khi mà bắt đầu quyết định làm cái content này á. Tại vì kiểu mình cũng không biết bắt đầu như thế nào. Thế cho nên là cái content này mình quay 2 tuần luôn. Mình sẽ vô luôn. Hôm nay mình sẽ có một định luật và một phương pháp mà mình muốn nói. Ở phần 1 thì mình đã nói về cái sức mạnh của việc thay đổi môi trường sống. Và khi mà mình nhìn lại cái quá trình mà từ lúc bắt đầu có những cái suy nghĩ le lói trong đầu mình về cái chuyện mình phải thay đổi, mình phải sống tích cực hơn á, thì cái điều đó nó vô tình xảy ra và khiến cho những cái ý nghĩ đó có cơ hội đâm vào trong đầu mình. Ok, thì mình sẽ đi vào phương pháp đầu tiên. Đó là phương pháp thay đổi môi trường sống. Và mình muốn nói ở đây là dành cho những bạn mà có vấn đề về tâm lý, hoặc là các bạn muốn một thứ gì đó tốt hơn. Mình có nói là nếu như mà các bạn có vấn đề với nơi ở của các bạn thì các bạn nên xử lý cái vấn đề đó bằng cách thay đổi không gian sống, đúng không? Thì hôm nay mình sẽ nói về một cái nó lớn hơn một xíu, đó là thay đổi tất cả những thứ ở xung quanh bạn. Như các bạn cũng biết thì chúng ta luôn bị ảnh hưởng bởi những thứ xung quanh chúng ta. Đó là lý do mà người ta có câu, kiểu mình cũng không nhớ chính xác, nhưng mà đại khái là những người mà bạn dành thời gian nhiều cho họ thì họ sẽ quyết định cái mức độ hạnh phúc và mức độ thành công của bạn. Khi mà bạn biết được cái sức mạnh của môi trường sống nó to lớn như thế nào thì các bạn sẽ có những cái quyết định thông minh hơn. Môi trường sống của mình ở đây là những cái mối quan hệ nè, những nơi mà các bạn sinh sống. Chúng ta không thể nào mà có một kết quả khác khi mà chúng ta làm cùng một cách được, đúng không? Thì các bạn không thể thay đổi khi mà các bạn cứ sống trong cái môi trường đó, sống trong cái vùng an toàn của các bạn. Mình biết là sẽ rất khó để thay đổi môi trường sống xung quanh bạn nếu như mà bạn đã chấp nhận cái cuộc sống hiện tại rồi. Mình không thể nào mà bảo các bạn các bạn đi Sài Gòn đi, hoặc là các bạn đi Hà Nội đi, các bạn về nông thôn sống đi. Mình chỉ muốn là các bạn hãy suy nghĩ về điều đó thôi. Mình nghĩ là phần lớn những đứa trẻ ở nông thôn thì sẽ đi học đại học ở thành phố lớn, đúng không? Có nghĩa là mình đang ở đây. Khi mà mình có cái chuyến đi đó thì mình từ trong này mình đi ở đây. Và khi mà mình ở đây nè, và mình sẽ nhìn thấy được mình ở trong này. Mình sẽ nhìn thấy được mình đang như thế nào ở trong này, và mình biết được là cái vấn đề nó sẽ nằm ở đâu. Mà khi mà mình ở trong này mình sẽ không biết được đâu. Người ta gọi là bước ra khỏi vùng an toàn của các bạn và hãy xem nó thay đổi các bạn như thế nào á. Nhưng mà không có nghĩa là các bạn cứ đi nơi khác thì cái mindset của mình sẽ thay đổi đâu. Tại vì mình biết có những người rất là cứng đầu á. Mình cũng là một đứa cứng đầu. Là khi mà các bạn suy nghĩ về điều đó và các bạn muốn đi á, thì mình mong là các bạn sẽ luôn nhớ về cái mục đích của chuyến đi đó ha. Nếu mà các bạn không biết các bạn sẽ đi đâu á, thì các bạn sẽ rất là dễ bị lạc. Đó là một điều đáng quan ngại mà mình muốn các bạn suy nghĩ. Và nếu như mà các bạn nói với mình là các bạn không có tiền để đi á, thì cũng không sao hết. Mình hãy nuôi dưỡng điều đó ở trong người mình. Và nếu như mà các bạn có tiền để đi rồi á, thì cũng đừng vội. Nếu như mà các bạn vội thì các bạn sẽ bị mất vào một cái gọi là bẫy tâm lý á. Tâm lý con người thì sẽ có mức nông và sâu. Nếu như mà các bạn bị kích thích ở ngay cái mức nông này và các bạn đi á, thì khi mà các bạn đi 2-3 ngày các bạn chưa có thấy kết quả của nó ở đâu hết, thì các bạn sẽ muốn về ngay lập tức. Cho nên là mình cũng đừng có vội quá. Hãy tập tính kiên nhẫn trước khi mà bạn muốn đi cái hành trình này. Tại vì mình biết nó sẽ rất là dài. Nó thật sự rất là dài. Và nó challenge mình rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ đến với định luật tiếp theo. Đó là định luật của sự chấp nhận. Mình sẽ nói về hai mặt của cái định luật này. Đó là khi mà các bạn đã có vấn đề về tâm lý rồi, mà các bạn đã rất là buồn trong một khoảng thời gian khá là dài á, thì mình biết là các bạn sẽ cảm thấy dần dần có một cái cảm giác thoải mái ở bên trong các bạn, đúng không? Và điều đó thực sự rất là nguy hiểm luôn á. Đó là lý do mà mình làm cái video này. Ngược lại với cái mặt xấu là cái mặt tốt của cái sự chấp nhận á, là khi mà cuộc sống nó cho bạn những thứ mới, hãy khiến cho bản thân mình có thể chấp nhận những điều mới nó đến. Và mình biết là những người mà người ta cứng đầu á, người ta sẽ luôn tìm cách để quay lại cái vùng an toàn này á, để người ta cảm thấy thoải mái. Mình tin là khi mà các bạn tìm ra được cái cảm hứng sống, những cái niềm vui của cuộc sống, thì các bạn sẽ không bao giờ muốn ở trong cái vùng này hết. Lý do mà mình đề cập đến cái vấn đề này là vì mình sử dụng nó trong suốt cái quá trình của mình luôn. Cho nên mình cảm thấy nó rất là quan trọng. Và quan trọng hơn hết là nếu như mà bạn sử dụng sai mục đích thì nó giống kiểu
sai một ly đi một dặm luôn á. Mình rất là khuyến khích các bạn sử dụng cái kỹ thuật này, nhưng mà các bạn làm ơn hãy cẩn thận với nó. Nếu như mà trong một lúc nào đó các bạn quá mệt mỏi đi, và trong đầu bạn nghĩ là thôi cuộc đời mình nó là như vậy rồi á, mình muốn các bạn biết đó là cái mặt trái của cái sự chấp nhận đó, và đừng cố gắng thỏa hiệp với cái điều đó, tại vì nó không cho bạn một cái kết quả gì hết. Và cái kết quả có thể thấy được ngay trước mắt, đó là cái quá trình mà bạn cố gắng nó đi tông hết. Và nếu như mà những lúc đó nó quá khó khăn thì bạn nên hỏi chính bản thân mình là mình có thực sự muốn cái kết quả đó không, mình có thực sự muốn một cái kết quả tốt nó đến với mình hay không. Nếu mà bản thân bạn muốn thì mình cứ cố gắng thôi, không có gì phải suy nghĩ nhiều hết. Nếu mà các bạn đã cố gắng rất là nhiều nhưng mà các bạn không có thấy cái lối ra ở đâu nữa, thì mình nghĩ là các bạn nên xem lại là có cái gì đó nó sai hay không. Tại vì người mà đi được tới đích là người luôn tìm cách. Nói quá trời nói luôn, nhưng mà cái điều cuối cùng mà mình muốn nói đó là sự lựa chọn thì hoàn toàn nằm ở trong tay các bạn. Hãy chọn cái gì tốt cho mình, tuy nó khó nhưng mà nó có giá trị của nó các bạn. Mình biết ơn vì các bạn đã xem cái video này, và mình sẽ kết thúc cái video ở đây. Các bạn có thể ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh. Bye bye.